Thay mặt ban tổ chức xin trân trọng giới thiệu đôi Diễn Thị Hòa Bắc Giang đã chỉ hóa đôi Đặng Thị Linh Hải Phòng theo phá. Mời hai nữ đô lên giới. Mời hai đô theo lệnh trọng tài. Xe đài bắt đầu. Của giải ba nữ đôi Diễn Thị Hòa mang trang phục đỏ, đôi Đặng Thị Linh mang số xanh. Rồi ra hàng có rồi. Và ban tổ chức chúng tôi cũng nhắc điều lệ nhiều lần là quy định của mặt dân tộc đã nổi về nổi hẳn và ngã ngửa về ngửa hẳn lung lung trong bụng. Hai đội tiếp tục. Rồi, ra ngoài hết rồi. Rồi, ban tổ chức chúng tôi quyết định nếu đôi anh thắng trong kèo này sẽ có 1 triệu đồng. Nếu đôi anh thắng có 1 triệu đồng. Của giải ba nữ đã được biết rồi. Mời hai đô giải cây làng lên giới. Chiến đấu tiếp tục. Ra ngoài hết rồi. Mời hai đôi mở rơi rối. Đang lúc chờ đợi toàn thể 1.000 4.000 khán giả hướng về khán đài nhìn người dẫn chương trình nổi tiếng có đẹp không ạ? Có sáu mũi không ạ? Cho một tràng vỗ tay.
một chút nữa. Rất tiếc là ra hết thời điểm. rồi. Mời hai nữ đôi để là ít phút tiếp theo là giải trai đàn. Mời đôi Việt và đôi Sang. Ra ngoài hết rồi. Đỗ Thành thắng kêu này vẫn có 1.500.000 đồng của ban tổ chức. Rất khó khăn. Vâng, theo quyết định của trọng tài chính, thay mặt ban tổ chức chúng tôi công bố kết quả theo hoạt vừa rồi. Vâng, đôi Diễm Thị Hòa Bắc Giang